여러분 안녕하세요. 여러분하고 함께 베트남인을 위한 종합한국어 3을 공부하고 있는 배소영입니다. Chào các bạn, tôi tên là Hương. Tôi sẽ giúp các bạn chương trình tiếng Hàn tổng hợp trình độ cấp 3. 네, 오늘은 제11과 고민 단원을 공부를 해볼 텐데요. 효영 선생님, 학생들이 많이 하는 고민 중에는 뭐가 있을까요? 글쎄요, 성적이나 취업이 아닐까요? 네, 아무래도 학생들은 성적과 취업 고민이 많을 것 같습니다. 여러분은 어떤 고민을 갖고 계신가요? 오늘은 고민과 상담에 대해서 배워볼 예정입니다. 자, 그러면 공부를 시작해 볼까요? 먼저 고민 관련 어휘부터 같이 살펴보겠습니다. 고민이라는 것은 걱정할 문제를 얘기하는데요. 그러한 문제가 생겼을 때 고민이 생기다로 얘기할 수 있습니다. 그래서 고민은 여러 가지가 있을 수 있는데요. 예를 들면 학교 생활로 고민을 하고 있다면 학교 생활에 대한 고민이 생겼다 이렇게 얘기를 할 수 있겠습니다. 그런데 그 고민하는 문제가, 걱정하는 문제가 없어졌다면 어떻게 얘기할 수 있을까요? 고민을 해결했다, 고민이 해결됐다 라고 얘기할 수 있겠습니다. 고민이 해결되다를 쓸 수도 있죠. 네, 그러면 고민이 많았을 때 우리에게는 어떤 증상이 나타나나요? 스트레스가 쌓이는 것이죠. 스트레스가 쌓이다입니다. 많아지는 것을 쌓이다라고 하고요. 스트레스가 없어지는 것을 스트레스를 풀다 라고 얘기합니다. 스트레스를 푸는 방법에 대해서는 여러 가지가 있죠. 노래방에 가서 노래를 한다거나, 어떤 사람은 잠을 잔다거나, 어떤 사람은 게임을 한다거나, 이러한 방법으로 쌓여있는 스트레스를 없애버릴 수 있습니다. 그런 것을 스트레스를 풀다 라고 얘기합니다. 네, 그러면 다음을 한번 같이 보도록 하겠습니다. 네, 다음은 감정 관련 어휘입니다. 네, 감정 관련 어휘에 대해서는 자신감이 있다를 같이 살펴볼 텐데요. 이 자신감이라는 것은 자신이잖아요. 자기에 대한 믿음, 자기가 잘할 것이라는 믿음, 이러한 느낌을 자신감이라고 합니다. 자기에 대한 믿음이 있다, 자기가 무엇이든지 잘 할 것이라고 믿고 있다, 그런 의미로 자신감이 있다라고 쓸 수가 있고요. 그러면 자신감이 있다와 없다도 쓸 수 있겠죠. 근데 자신감이 있었다가 없어지는 것은 자신감을 잃다라고 쓸 수가 있겠습니다. 네, 그리고 두렵다는 무섭다 하고 비슷한 뜻의 어휘입니다. 형용사입니다. 네, 그러면 다음을 보도록 하겠습니다. 네, 다음은 상담 관련 어휘인데요. 상담이라는 것은 문제가 있을 때 다른 사람하고 그 문제에 대해서 의논을 하는 것입니다. 그래서 여러분은 누구하고 상담을 하나요? 부모님하고도 할 수 있고 친구하고도 할 수 있는데요. 전문적으로 직업적으로 상담을 해주는 사람들이 있습니다. 그런 사람들을 상담사라고 부릅니다. 상담사를 만나서 상담을 받을 수도 있습니다. 이 상담사들을 찾기 위해서는 어디에 가야 하나요? 상담센터라는 곳에 가면 되는데요. 이 상담센터는 전문적으로 상담을 해주는 그런 기관입니다. 상담센터에 가서 상담사를 만나서 상담을 받을 수 있습니다. 근데 상담을 받는다는 것은 그래서 상당히 전문적인 그런 의미가 돼요. 그래서 보통 친구나 부모님과 같이 전문적이지 않은 사람들에게 상담을 받을 때는 조언을 구하다로 사용할 수 있습니다. 그래서 구하다라는 것은 원하는 것을 찾다 이런 얘기인데요. 그래서 지금 조언을 찾고 있을 때는 주변 사람들에게 조언을 구할 수 있겠습니다. 그럼 여러분은 어떠한 문제들로 고민을 하시나요? 다양한 고민들이 나오는데요. 같이 한번 보도록 하겠습니다. 학생들이 가장 많이 하는 고민은 아마 진로 문제일 거예요. 진로 문제라는 것은 학교를 졸업한 후에 자기가 앞으로 어떤 일을 하게 될지에 대한 고민을 얘기할 때 진로 문제로 고민을 한다라고 얘기할 수 있겠습니다. 그래서 학교를 졸업한 후에 대학교에 갈지, 아니면 회사에 들어갈지, 아니면 쉴지, 아니면 결혼을 할지, 이런 다양한 선택이 있기 때문에 이런 것 때문에 사람들은 고민을 하는데요. 그런 것을 진로 문제로 고민을 한다라고 얘기할 수 있겠습니다. 또 이성 문제로도 고민을 많이 하죠. 그래서 이성 문제라는 것은 이성이잖아요. 그래서 나하고 다른 성, 즉 내가 여자면 남성, 남성이라면 여성을 얘기하겠죠. 그래서 여자친구나 남자친구 문제로 고민을 할 때는 이성 문제로 고민을 하고 있다와 같이 얘기할 수 있겠습니다. 네, 그러면은 또 효영 선생님하고 연습을 해보시겠습니다. Các bạn thân mến, chúng ta sẽ xem lại một lượt mấy cái từ mới trong bài đã học. Ở trên bảng đây có câu là gì ạ? 무슨 문제로 상담하러 오셨어요? Anh đến để được tư vấn về vấn đề gì? 무슨 문제? 로. Tiểu từ 로 chỉ nguyên nhân, lý do. Ở trong câu trả lời, 진로 문제로 상담은 좀 받고 싶은데요.
Tôi muốn được tư vấn một chút về cái vấn đề gì đây ạ? Về vấn đề 진로. 진로 ở đây là các bạn biết là từ gì rồi đúng không? Trong bài 진로 tức là con đường đi trong tương lai, kế hoạch ở trong tương lai. đấy. 요즘 진로 문제로 부모님과 갈등은 겪고 있습니다. 갈등은 겪다. 갈등은 겪다 có nghĩa là gì đấy ạ? Mâu thuẫn, nảy sinh những cái điều mà phải tranh cãi. Đấy, dạo này vì cái chuyện tương lai mà tranh cãi hoặc là mâu thuẫn với bố mẹ. Đấy, vậy ở đây có mấy cái vấn đề các bạn nên nhớ là gì? Rô. Ở đây cũng có một rô nữa. Hay là rô chỉ nguyên nhân, lý do đúng không ạ? Hay là thuộc về vấn đề lĩnh vực gì? Thế và 문제, 진로, 갈등은 겪다. Chúng ta sẽ xem tiếp theo. Ở trên bảng này có một số những cái từ mới mà yêu cầu các bạn sẽ gì đây ạ? Tìm cặp cho nó. Chúng ta sẽ xem trước cặp từ bên này. 자신감, sự tự tin đúng không ạ? Stress, sự căng thẳng, mệt mỏi. 갈등, sự mâu thuẫn. 고민 là điều suy nghĩ, điều phải đau đầu. 상담, tư vấn. Ở bên kia chúng ta có từ 겪다, trải qua cái gì đó. 잊다, tức là quên mất cái gì đó đúng không ạ? 받다, nhận được, bị. Đấy. 생기다, nảy sinh. Và 쌓이다, dồn đống, xếp chồng. Vậy chúng ta sẽ như thế nào ạ? Thí dụ như ở đây nhá, với cái bài như thế này các bạn sẽ tìm trước hai cái tiểu từ ca, y. Đây là tiểu từ chủ ngữ đúng không ạ? Hai tiểu từ chủ ngữ này thì thường sẽ đi với các cái gì ạ? Các nội động từ. Thế còn các tiểu từ có tân ngữ rưng thì sẽ đi với các ngoại động từ. Nếu các bạn phân chia như thế thì các bạn sẽ gì đấy ạ? Dễ dàng để có thể làm đúng cái bài tập này hơn. Chúng ta sẽ xem thứ nhất là gì? 자신감. 자신감 thì sẽ là 있다, mất tự tin. 스트레스가 쌓이다, tức là gì ạ? Chồng chất cái sự mệt mỏi, chồng chất cái việc bị căng thẳng. Đấy, bị stress là từ này. 갈등, lúc nãy chúng ta vừa gặp xong. 갈등 gì ạ? 갈등은 겪다, tức là gì đấy ạ? Giải quyết hay nảy sinh các cái mâu thuẫn. 고민, 생기다, có cái điều gì đó phải suy nghĩ, có cái điều gì đó phải trăn trở. Thế và 상담은 받다. Vậy các bạn hãy luyện tập nhiều với phần từ vựng đã học nhé. Các bạn thân mến, chúng ta sẽ chuyển sang phần nội dung ngữ pháp. Ở bài ngày hôm nay các bạn sẽ học cách nói rút gọn, nói ngắn của người Hàn Quốc. Đấy gọi là gì đấy ạ? 반만. Thế 반만 trong tiếng Hàn Quốc thì có hai loại. Một là gì đấy ạ? Cái cách nói 반만 trong gì đấy ạ? Mối quan hệ với cả xã hội, tức là với những cái mối quan hệ ở trong xã hội. Thế và một cách nói 반만 đối với các mối quan hệ trong họ hàng và gia đình và bạn bè. Chúng ta sẽ xem trước cái mối quan hệ gì đấy ạ? 격식체 반만, tức là cách nói 반만, cách nói ngắn, nói đơn giản nhưng mà ở trong mối quan hệ xã hội. Các bạn sẽ xem ở bảng này chúng tôi đang trình bày cho các bạn về động từ. Các bạn nhìn ở đây nhé. Câu kể, câu hỏi, câu bảo ai đấy cùng làm việc gì với mình, câu bảo ai đấy hãy làm việc gì và câu cảm thán. Ở cột này tức là cách nói lịch sự mà chúng ta đã học. 버니다, 씁니다, 버니까, 씁니까 và 읍시다, 으십시오 và 는군요. Đây là cách nói gì đấy ạ? Lịch sự, có tính chất kính ngữ mà bài chúng ta đã học. Thế còn ở bài ngày hôm nay chúng ta sẽ học đấy là gì? 격식체 반만, tức là cách nói ngắn, nói đơn giản, nói gọn lại nhưng mà gì đấy ạ? Với các cái mối quan hệ xã hội. Thế trong trường hợp đấy thì câu kể chúng ta sẽ nói 는다 hoặc niên-da. Câu hỏi chúng ta sẽ dùng nhi hoặc nhà. Câu rủ ai đấy cùng làm việc gì với mình sẽ dùng cha. Và câu mệnh lệnh thì dùng aora. Và câu cảm thán thì 는구나. Đấy, các bạn sẽ xem. Đối với cả tính từ cũng tương tự như vậy. Đối với tính từ thì các bạn biết rồi đấy ạ, không có thức mệnh lệnh và không có rủ ai đấy cùng làm việc gì với mình. Cho nên là đối với tính từ thì chúng ta chỉ quan tâm đến câu kể, câu hỏi và câu cảm thán. Thế thì tương tự như thế thì đối với cả gì đấy ạ? Trường hợp là câu kể thì chúng ta sẽ dùng ta đối với tính từ. Trường hợp là câu hỏi thì cũng dùng nhi và nha. Đấy. Thế và gì đấy ạ? Đối với câu cảm thán thì dùng kuna. Thế các bạn sẽ xem. Đối với cả động từ ita, đây là một cái trường hợp đặc biệt đúng không ạ? Đối với ita thì cũng không phải là gì đấy ạ? Động từ cho nên không có thích mệnh lệnh và rủ ai đấy cùng làm việc gì với mình. Thế còn đối với câu kể thì chúng ta sẽ dùng ita hoặc là ta, tùy trường hợp có bắt chim hay không có bắt chim ở đây. Thế và đối với câu hỏi thì chúng ta sẽ dùng y nhi hoặc là y nhà. Đấy, thế đấy là gì đấy ạ? Trong trường hợp có hay không có bắt chim. Thế và câu cảm thán thì ở đây chúng ta có y kuna, có hoặc không có bắt chim thì sẽ khác nhau. Vậy các bạn sẽ xem câu này, cô Su Hyung hướng dẫn cho các bạn.
네, 첫 번째 예문을 같이 보겠습니다. 같이 읽어보겠습니다. 제 친구는 운동하는 것을 좋아합니다. 이것이 여러분이 배운 높임말 문장이죠. 네. 그래서 제 친구 좋아합니다. 읍니다, 씁니다를 쓰고 있죠. 네, 읍니다, 씁니다를 사용하는 걸로 봐서는 이것은 지금 평서형 문장입니다. 그래서 어떤 말하는 사람의 느낌이나 생각을 담지 않고 사건만을 말하는 문장인 것이죠. 자, 그러면은 이것을 반말로 한번 바꿔보겠습니다. 어떻게 바꿀 수 있을까요, 선생님? 네, 내 친구는 운동하는 것은 좋아한다. 네, 이렇게 바꿀 수가 있겠죠. 그래서 읍니다, 씁니다의 평서형 문장은 은다, 니은, 는다 형으로 바꿀 수가 있겠습니다. 네, 그런데 여기서 주의할 점은 제 친구를 내 친구로 바꿔야 한다는 것이죠. 그래서 높임말을 반말로 바꿀 때는 이렇게 종결어미 뿐만이 아니라 이렇게 명사형도 바꾸는 경우가 있습니다. 이 점에 주의하시기 바랍니다. 그리고 니은, 는다의 격식체, 이런 반말 형태는 쓰기에서 아주 많이 쓰는 형태이므로 잘 기억해 두시기 바랍니다. 그럼 다음을 보겠습니다. 네. Các bạn sẽ xem câu tiếp theo. 네, 다시 한번 같이 읽어볼까요? 한국말을 정말 잘 하는군요. 자, 이걸 어떻게 반말로 바꿀 수 있을까요, 선생님? 한국말은 정말 잘하는구나. 네, 그래서 군요라는, 능군요라는 형태의 높임말 문장은 는구나로 바꿀 수가 있죠. 그래서 능군요와 는구나는 지금 동사하고 같이 사용하고 있는 형태입니다. 네, 그래서 능군요는 동사의 능군요를 붙어서 말하는 사람의 감탄, 어떤 것이 정말 훌륭하다라고 생각할 때 쓰는 그런 문법이죠. 그래서 말하는 사람의 감탄을 담고 있고요. 여기 능구나는 역시 동사에 사용되는 것이죠. 는구나로 바꿔서 반말의 감탄형입니다. 네, 이렇게 사용할 수가 있습니다. 그럼 다음을 계속 보겠습니다. 네. 네, 다음은 비격식체 반말인데요. 선생님께서 설명을 좀 해주시겠습니다. Như lúc nãy tôi nói với các bạn, tức là gì ạ? Trong Hàn Man, cách nói ngắn của người Hàn Quốc thì có một nói là 격식체, tức là cách nói đối với các mối quan hệ xã hội. Thế còn 비격식체, tức là cách nói đối với cả các cái mối quan hệ trong họ hàng, trong gia đình hoặc là với bạn bè thân thiết. Lúc bấy giờ chúng ta không cần phải quan tâm đến cái vị trí xã hội của người ta nữa, đúng không ạ? Thế các bạn sẽ xem ở đây, đối với 비격식체, tức là gì đấy? Với các cái mối quan hệ gần với các bạn, về họ hàng, với bạn bè. Đấy, thì ở đây động từ hoặc tính từ bình thường là chúng ta học a, o, yo, đúng không ạ? Thế hoặc là gì, đối với động từ y tà thì chúng ta dùng ieo, yeo, tức là đối với cả gì đây ạ? Các cái mối quan hệ trong gia đình hoặc là với bạn bè thì chúng ta xưa nay học là đuôi yo, đúng không ạ? Thế bây giờ chuyển sang cái trường hợp gọi là 비격식 mà lại là 반말 thì chúng ta bỏ cái yo đấy đi. Đấy, thì ở đây a, o, yo thì chúng ta bỏ cái o đi, chỉ còn a, o. Thế và ieo, yeo thì chúng ta sẽ bỏ cái yo đi và chỉ còn i, ya hoặc là ya thôi. Và các bạn sẽ xem. 네, 첫 번째 예문을 보시겠습니다. 요즘 고민이 많아서 잠이 안 와요. 여러분, 이것은 우리가 평소에 사용하고 있는 높임말 문장이죠. 이걸 어떻게 반말로 만들 수 있을까요? 여기 와요에서 요만 빼면 반말 문장이 됩니다. 간단하죠? 네, 한번 읽어보겠습니다. 요즘 고민이 많아서 잠이 안 와. 이렇게 사용할 수 있겠죠? 자, 그러면 두 번째 대화문을 보겠습니다. 이건 무슨 음식이야? 베트남 전통 음식이야. 네, 여기는 이야 형태인데요. 이것은 명사에 붙어서 반말로 사용하는 형태죠. 그런데 여기 이가 사용된 것은 왜 그럴까요? 여기 앞에 명사에 받침이 있기 때문입니다. 그래서 네. 받침이 있는 명사 뒤에는 이를 사용해서 반말을 만들 수가 있습니다. 그런데 여기서 한 가지 주의해서 봐야 할 점은 질문과 대답의 형태가 같다는 것입니다. 그래서 무슨 음식이야? 전통 음식이야. 그래서 질문과 대답을 같이 사용할 수가 있는데요. 다만 조금 음성이 달라지겠죠. 그래서 질문을 할 때는 좀 올려줘야 됩니다. 네. 그래서 이건 무슨 음식이야? 라고 질문할 수 있고요. 대답을 할 때는 좀 내려줘야겠죠. 그래서 베트남 전통 음식이야 와 같이 대답을 할 수 있습니다. 그래서 비격식체 반말은 같은 형태로 질문과 대답을 할 수 있기 때문에 아주 편리하게 사용할 수 있는 문법입니다. 네, các bạn thân mến, ở cái nội dung này ấy là gì đấy ạ? 비격식 반말. Chúng ta sẽ dùng rất là nhiều trong các cái mối quan hệ với bạn bè và người thân của chúng ta. Và các bạn cũng sẽ nghe được rất là nhiều những cái sử dụng này. Vậy các bạn hãy luyện tập nhiều với nó nhé. 대화문의 상황을 같이 한번 보도록 하겠습니다. 네, 오늘은 루이엔 씨하고 수진 씨가 고민에 대해서 이야기를 하고 있는데요. 루이엔 씨가 어떤 고민을 갖고 있는지 같이 보겠습니다. 루이엔 씨의 고민은 리포트 때문에 책을 읽고 있는데
내용이 너무 어려워서 이해하기가 힘들다. 이런 고민을 갖고 있어요. 그래서 공부에 대한 고민을 갖고 있죠. 그래서 학업 문제에 대한 고민을 가지고 있습니다. 그래서 이 고민에 대해서 수진 씨는 어떻게 도움이 되는 말을 해주고 있나요? 그래서 그것을 조언이라고 하는데요. 수진 씨의 조언을 같이 읽어보겠습니다. 천천히 여러 번 읽으면 여러 내용을 이해할 수 있게 된다 라는 조언을 하고 있습니다. 그래서 이러한 내용이 대화문에서 어떻게 사용되고 있는지 같이 한번 보도록 하겠습니다. 루이엔, 무슨 고민 있어? 얼굴이 안 좋아 보이네? 리포트 때문에 책을 읽고 있는데 내용이 너무 어려워서 이해하기 힘들어. 어떻게 하면 좋을까? 그럴 때는 천천히 여러 번 읽어봐. 읽다 보면 내용을 이해할 수 있게 될 거야. 정말 그렇게 될까? 그럼 한번 해봐. 알았어. 한번 해볼게. 고마워. 네, 대화문을 잘 보셨나요? 이제 내용을 가지고 한번 확인을 해보도록 하겠습니다. 그래서 먼저 루이엔 씨의 고민이 어떤 내용이었는지 같이 보겠습니다. 여기 고민이 나와 있는데요. 리포트 때문에 책을 읽고 있는데 리포트라는 것은 다른 말로 보고서죠. 그래서 대학교의 숙제와 같은 것입니다. 그래서 보고서 때문에 책을 읽고 있는데 그 내용이 너무 어려워서 이해하기가 힘들다라는 고민을 갖고 있습니다. 그래서 이 고민에 대해서는 수진 씨가 이렇게 지금 조언을 하고 있습니다. 수진 씨의 조언의 내용을 같이 보겠습니다. 그럴 때는 천천히 여러 번 읽어봐. 먼저 천천히 여러 번 읽으라는 조언을 하고 있고요. 그 다음에 읽다가 보면 내용을 이해할 수 있게 될 거야 라는 조언을 해주고 있습니다. 다가보면은 어떤 내용을 계속하면 자연스럽게 변화가 찾아온다. 이런 의미인 것이죠. 그래서 계속 읽다가 보면 내용을 이해할 수 있게 된다인 것이죠. 그래서 자신의 의도가 아니더라도 계속 반복해서 하면 어느 순간 자연스럽게 이렇게 변화하게 된다라는 의미입니다. 네, 그러면 다시 한번 이 내용을 대화문 영상으로 보시겠습니다. 루이엔, 무슨 고민 있어? 얼굴이 안 좋아 보이네? 리포트 때문에 책을 읽고 있는데 내용이 너무 어려워서 이해하기 힘들어. 어떻게 하면 좋을까? 그럴 때는 천천히 여러 번 읽어봐. 읽다 보면 내용을 이해할 수 있게 될 거야. 정말 그렇게 될까? 그럼 한번 해봐. 알았어. 한번 해볼게. 고마워. 네, 두 번째 대화문 상황을 같이 보겠습니다. 이번에는 준영 씨하고 풍 씨가 대화를 하고 있는데요. 준영 씨의 고민이 뭔지 같이 보도록 하겠습니다. 준영 씨의 고민은 요즘 친구들과 축구를 자주 하는데 내가 잘 못해서 고민이다. 그래서 지금 축구를 잘 못해서 고민을 하고 있습니다. 그리고 풍 씨는 어떤 조언을 하고 있나요? 풍 씨의 조언을 같이 읽어보겠습니다. 연습을 많이 하라고 조언을 하고 있네요. 그러면 이러한 정보를 사용해서 우리 대화문을 한번 만들어 보겠습니다. 네, 제가 풍 씨의 역할을 할 테니까 여러분이 준영 씨를 하시면 되겠습니다. 자, 그러면 시작해 보겠습니다. 준영아, 무슨 고민 있어? 얼굴이 안 좋아 보이네. 그럴 때는 연습을 많이 해봐. 매일 연습을 하다 보면 잘하게 될 거야. 그럼 한번 해봐. 네, 어때요? 어렵지 않았죠? 한번 대답을 확인해 보겠습니다. 여기 먼저 준영 씨의 고민 내용이 들어가면 되겠습니다. 우리가 아까 확인한 고민이 뭐였죠? 축구를 자주 하는데 잘 못해서 고민이다. 이런 내용이었죠? 한번 읽어볼까요? 요즘 친구들과 축구를 자주 하는데 내가 잘 못해서 친구들에게 방해가 되는 것 같아. 어떻게 하면 좋을까? 친구들에게 방해가 될까봐 고민을 하고 있습니다. 방해가 되다라는 표현이 사용되고 있는데요. 이 표현은 내가 어떤 것을 잘 못해서 다른 사람들에게 안 좋은 영향을 주다.
이런 의미가 됩니다. 다시 말해서 내 축구 실력 때문에 다른 우리 전체 팀까지도 축구를 잘 못하게 되는 것이죠. 그런 걸 방해가 된다라고 얘기합니다. 네, 그러면 풍씨의 조언을 한번 읽어보겠습니다. 그럴 때는 연습을 많이 해봐. 축구 연습을 많이 하라고 조언을 하고 있네요. 왜냐하면 매일 연습을 하다 보면 잘 하게 될 거야. 이런 이유 때문인 것이죠. 그래서 다가보면이 사용되고 있는데요. 반복적으로 하면, 계속 하면 자기도 모르는 사이에 변화가 온다. 이런 의미입니다. 네, 그러면 준영 씨의 대답을 볼까요? 정말 그렇게 될까? 지금 준영 씨는 믿지 못하는 그런 태도를 보이고 있습니다. 그럴 때 풍 씨는 그럼 한번 해봐. 이렇게 대답하고 있는데요. 여기 그럼이라는 표현이 사용됐는데 이것은 그러면의 의미가 아닙니다. 이것은 물론이다, 당연하다 이런 의미죠. 그래서 물론이지와 같은 대답입니다. 그래서 지금 의심에 대해서 동의하면서 물론이지, 당연히 잘할 수 있지 이런 의미죠. 자, 그 다음에 준영 씨는 알았어, 한번 해볼게, 고마워 이런 말로 끝내고 있습니다. 자, 어때요? 여러분의 내용과 잘 맞았나요? 자, 그러면 대화문 연습은 여기에서 마치겠습니다. 이제 흐엉 선생님하고 읽기를 공부해 보시겠습니다. Các bạn thân mến, chúng ta sẽ chuyển sang phần nội dung đọc hiểu ở trang 208 sách giáo khoa. Ở trong phần bài đọc hiểu ngày hôm nay của chúng ta sẽ xem những cái chia sẻ về những cái suy nghĩ của một bạn về trong tương lai sẽ phải làm gì và chuẩn bị cho việc ra trường như thế nào. Ở phần bài đọc ngày hôm nay các bạn sẽ xem cái chia sẻ của bạn đấy và những cái chia sẻ của những người khác comment cho cái điều đau đầu của bạn đấy. Vậy chúng ta sẽ xem đầu tiên. Ở đây câu hỏi của bạn ấy đưa ra rằng là tôi bây giờ đang là sinh viên năm thứ nhất, đúng không ạ? Tôi vẫn chỉ là sinh viên năm thứ nhất thôi, nhưng mà nhìn những cái gì đấy ạ? Các sơn bê của tôi phải dành thời gian cho việc gì đấy chuẩn bị tốt nghiệp. Thế thì là tôi cũng đã gì đấy bắt đầu lo lắng rồi. Ở đây các bạn có cái từ này 시간이 들다, đầu tư thời gian, dành thời gian cho việc gì. Thế và gì đây ạ? Có một cái nữa là gì? Các bạn nhìn thấy 걱정이 되다, cảm thấy lo lắng. Ở đây các bạn nhìn thấy thứ nhất, đấy, tôi là ai? Tôi mới chỉ là sinh viên năm thứ nhất thôi. Đấy, tôi mới là sinh viên năm thứ nhất thôi. Thế nhưng mà làm sao đây ạ? Nhìn. Các bạn nhìn thấy ở đây có động từ nhìn. 보다. Ở đây chúng ta sẽ chia câu ở đây. Nhưng mà nhìn những cái gì đây ạ? Sơn bê của chúng tôi. Đấy, làm sao đây? Đầu tư thời gian để chuẩn bị cho việc tốt nghiệp. Đấy, các sơn bê năm thứ tư. Rồi cả những cái sơn bê là gì đây ạ? Đã tốt nghiệp rồi nhưng mà cũng không tìm được việc làm. Đấy, thì từ bây giờ tôi đã bắt đầu cảm thấy run rẩy, cảm thấy lo lắng rồi. Thế và gì đây ạ? Tôi có phải gì đấy? Nhanh chóng quyết định một cái 진로. 진로 ở đây tức là gì đấy ạ? Một cái đường đi, một cái lộ trình. Tôi có nên nhanh chóng quyết định cho mình một cái lộ trình và gì đấy? Chuẩn bị cho cái việc đi xin việc sau này từ bây giờ hay không? Đấy, tôi phải làm thế nào nhỉ? Đấy, hãy cho tôi biết. Đấy, một cái bài viết như thế này là một cái gì ạ? Đoạn lo lắng. Tôi mới chỉ là sinh viên năm thứ nhất. Nhìn những gì đấy ạ? Sinh viên năm thứ tư, các sơn bê năm thứ tư, ở đây có chữ Ina nhé các bạn nhé. Nhìn các sinh viên năm thứ tư, đấy, đang dành thời gian cho việc chuẩn bị tốt nghiệp. Hoặc là nhìn những cái sơn bê mà gì đây ạ? Đã tốt nghiệp rồi vẫn không xin được việc làm. Đấy, thì bây giờ tôi đã bắt đầu lo lắng. Ở đây các bạn thấy rõ cái điều lo lắng của người này chưa? Rồi, chúng ta sẽ xem một cái nội dung tiếp theo là cái comment của một người khác cho cái đau đầu của bạn này. Một người khác thì nói là gì? 요즘에 대학생들이라면 대학생이라면 님과 같은 고민. Đấy, những cái điều lo lắng như là anh đang lo lắng. Nhim ở đây tức là 당신, là bạn. Đấy, là đối tượng người thứ hai. Đấy, hiện nay thì hình như những cái bạn sinh viên như bạn ấy, đấy, dù mới chỉ là sinh viên thôi thì cũng đang lo lắng rất là nhiều. Nhưng mà đấy, ở đây người ta nói là gì? 그런 고민들은 인생의 어려움이 아니라 더 나은 자기 개발 위해 과정입니다. Nhưng mà cái việc lo lắng này nó là một cái quá trình để làm gì đấy ạ? Để phát triển bản thân, đấy, tốt hơn, chứ không phải là cái việc gì đấy khó khăn của cuộc đời. Cái người này người ta có cái cách tiếp cận là gì đấy ạ? Nhưng mà việc lo lắng như thế thì không phải là cái gì khó của cuộc đời bạn đâu, mà nó chỉ là gì đấy, một cái quá trình để bạn phát triển bản thân tốt hơn thôi. Đấy, và ở đây bạn ấy nói tiếp là gì? 현재 대학생들의 가장 큰 고민 중에 하나인 취업 문제 역시 1학년 때부터 확신한 자기 관리를 통해 앞으로 잘 해나갈 수 있는 능력은 기르는 것이 중요합니다. Đấy, ở đây có một cái câu này hơi dài, đúng không ạ? Chúng ta sẽ thử xem ở đây. 현재 대학생들의 가장 큰 고민 중에 하나인,
một trong số những cái điều gì đây ạ? Lo lắng lớn nhất của các bạn sinh viên bây giờ. Đấy, là gì đây ạ? Là cái việc gì đây? Phải gì đây? 취업 문제는 역시. Đúng là việc xin việc. Và gì đây ạ? Một cái nữa là gì? 1학년 때부터 확신한 자기 관리를 통해. Đấy, thông qua cái việc gì đấy? Quản lý bản thân một cách chính xác ngay từ năm thứ nhất. Tức là quản lý bản thân, ở đây có từ quản lý bản thân này các bạn ạ. Nhưng mà là ở đây chúng ta có thể hiểu nó là xây dựng kế hoạch cho bản thân. Thông qua cái việc xây dựng kế hoạch cho bản thân như thế nào đấy, một cách chính xác nhất để có thể gì đây ạ? Nuôi dưỡng được những cái năng lực mà mình có thể phát triển trong tương lai. 앞으로 잘 해나가다. Đấy, phát triển hay là biểu hiện tốt ở trong tương lai. Đấy là điều quan trọng nhất. Vậy tổng thể cả cái đoạn này, cái người tên là A này họ nói cái gì ạ? Họ nói là tôi cũng đồng tình. Tức là gì? Cái sinh viên năm thứ nhất như bạn ấy, nhiều người đang phải lo lắng cái điều này, điều xin việc, đúng không ạ? Nhưng mà cái điều này nó không phải là cái gì quá khó khăn đâu. Nó chỉ làm cho, cái lo lắng đấy chỉ làm cho cuộc đời mình tốt lên thôi. Đấy là một cái sự comment rất là nhẹ nhàng, đúng không ạ? Thế và bạn ấy nói là gì đây ạ? Đúng là cái điều lo lắng nhất đấy là vấn đề xin việc. Thế và gì đây ạ? Bằng cái việc mà bạn quản lý bản thân cho nó tốt, hay là xây dựng kế hoạch cho mình thật là tốt và chính xác đi, thì nó sẽ là một cái điều quan trọng cho cái gì đấy? Nuôi dưỡng cái năng lực của bản thân mình và để mình có thể làm tốt trong tương lai. Như vậy cái bạn này, cái người này, comment này, người ta nói cái gì? Người ta nói là việc mà bạn có thể gì đấy, ngay từ năm thứ nhất. Đấy, từ năm thứ nhất, 1학년 때부터. Đấy, bạn đã quản lý tốt mình và gì đây ạ? Nuôi dưỡng những cái năng lực mà mình có ở trong tương lai. Đấy là điều quan trọng. Vậy chúng ta sẽ xem tiếp cái comment này. 그러기 위해서는 대학 생활이 푹 넓은 경험을 통해 다양한 주제를 공부할 수 있는 시기가 되어야 합니다. Ở cái đoạn trước thì bạn ấy nói gì ạ? Bạn ấy đồng tình với việc phải lo lắng. Và bạn cũng đồng tình với việc là ngay từ năm thứ nhất là bạn đã phải quản lý tốt thời gian. Bạn phải gì đấy, nuôi dưỡng những cái năng lực để mà sau này bạn có thể phát huy được. Đúng không ạ? Thế và bạn ấy cụ thể cái việc là phát huy cái năng lực đấy là cái gì? Để mà có thể làm được điều đó, tức là để có thể nuôi dưỡng được những cái năng lực của bản thân trong tương lai thì làm sao đây ạ? Phải thông qua những cái hoạt động kinh nghiệm rất là rộng rãi hay là rất là đa dạng ở trong trường đại học. Đấy, làm sao đây ạ? Học được rất là nhiều những vấn đề. Ở đây có từ chủ đề, tức là nhiều chủ đề, đúng không ạ? Nhưng mà ở đây chúng ta coi như là học được rất nhiều những cái vấn đề. Đấy, và gì đây ạ? Cái khoảng thời gian đấy nó sẽ trở thành thời kỳ gì? Ở đây có từ 시기가 되다. Trở thành thời kỳ. Vậy cả cái câu này chúng ta sẽ xem là gì ạ? Để có thể làm được cái điều đó thì làm sao đây ạ? Cái sinh hoạt ở trường đại học hay là cái cuộc sống ở trường đại học nó phải trở thành một cái thời kỳ. Một cái thời kỳ làm sao đây ạ? Bạn có thể học được rất nhiều thứ thông qua những cái trải nghiệm trường học. Đấy. Thế và gì đây ạ? 자신의 전공과 직접적으로 관련되지 않는 책들도 읽어보고 다양한 경험들은 하면서 어떤 지식과 고민들이 님의 발전에 도움이 된 것입니다. Người này bạn ấy nói là gì đấy ạ? Tôi nghĩ rằng là nhá, bạn cần phải đọc cả những cái sách, đọc cả những cái sách mà nó không liên quan đến chuyên ngành trực tiếp của bạn, không liên quan trực tiếp đến chuyên ngành của bạn. Và gì đây ạ? Bạn gì đây ạ? Có những cái trải nghiệm đa dạng, đúng không ạ? Và những cái tri thức cũng như là những cái suy nghĩ của bạn thì làm sao đây ạ? Nó sẽ trở thành những cái có ích cho sự phát triển của bạn. Đấy, ở đây là nội dung thứ nhất. Đây là nội dung gợi ý thứ hai. Ở đây có hai nội dung gợi ý như thế này. Người này nói là gì đấy? Thứ nhất là gì đấy? Cái thời kỳ học ở đại học phải trở thành một cái thời kỳ để cho bạn học tập, đúng không ạ? Thứ hai nữa là gì đấy ạ? Bạn phải học như thế nào? Cụ thể hơn. Đấy là bạn gì đấy? Phải thông qua các cái hoạt động ở trường đại học. Bạn có được những cái tri thức, đúng không? Bạn có được những cái suy nghĩ. Cái điều đó nó cũng giúp ích cho quá trình phát triển của bạn. Và bạn cũng phải đọc cả những cái gì đấy ạ? Sách nó không liên quan trực tiếp đến chuyên môn của bạn nữa. 그렇게 해다 보면, nếu bạn cứ thường xuyên làm như vậy, đấy, 지금부터 취업 준비를 하지 않아도 저절로 취업 준비가 되는 것이 아닌가요? Chẳng phải là, mẫu câu cái gì đấy, 것이 아닌가요? Chẳng phải là. Đấy, như bạn ấy nói là gì đấy? Nếu mà cứ làm như vậy thì chẳng phải là, đấy, dù bạn không có chuẩn bị cho việc xin việc ngay từ bây giờ đi chăng nữa thì dần dần cũng đã trở thành việc bạn đang chuẩn bị cho việc xin việc. Như vậy các bạn đã hiểu cái nội dung comment này chưa ạ? Một bạn ấy đưa ra những cái gì đấy ạ? Liệu tôi có phải chuẩn bị
cho việc tốt nghiệp đại học và xin việc ngay từ bây giờ không? Bây giờ tôi mới chỉ năm thứ nhất, tôi có cần phải chuẩn bị không? Bạn ấy nói là gì đấy ạ? Nên, đúng không ạ? Nên. Thế nhưng mà nên là như thế nào ạ? Nên từ từ tích lũy các cái kinh nghiệm, đúng không ạ? Các cái trải nghiệm đấy, để bạn có thể có chi xích, để bạn có thể có những suy nghĩ. Những cái chi xích đấy, những cái suy nghĩ đấy nó sẽ giúp ích cho con người bạn. Đấy, thế và gì đấy ạ? Bạn cũng nên đọc sách nữa, đúng không ạ? Thế và cái việc mà bạn cứ làm như thế thường xuyên, các bạn cứ làm như thế thường xuyên, 그렇게 하다 보면, nếu bạn cứ làm như thế thường xuyên thì không phải là bạn đang chuẩn bị cho việc gì đấy ạ? Xin việc, mà là gì đấy? Dần dần cái việc đấy nó sẽ tự nhiên mà hình thành là việc xin việc. Vậy các bạn đã hiểu rõ được cái nội dung bài đọc ngày hôm nay chưa ạ? Thế và những cái suy nghĩ của các bạn, những cái lo lắng của các bạn cho việc tìm kiếm con đường trong tương lai của các bạn thì các bạn cũng có thể tham khảo nội dung này nhé. 여러분은 어떤 고민을 가지고 계신가요? 고민이 있을 때 누구하고 상담을 하시나요? 오늘은 자신이 가지고 있는 고민과 그것을 상담을 통해서 어떻게 극복했는지 그것에 대해서 써보도록 하겠습니다. 그래서 자신의 경험을 쓸 때는 여러 가지 방법으로 쓸 수가 있는데요. 사건의 순서에 따라 글을 쓸 수도 있습니다. 그래서 오늘은 사건의 순서에 따라서 글을 써보도록 하겠습니다. 그래서 먼저 내가 고민하는 내용을 쓰면 되겠죠. 그래서 고민의 내용을 쓰고 그 다음에 상담받은 내용, 네, 마지막으로는 이것을 통해서 변화된 것, 네, 나의 변화에 대해서 쓰면 되겠습니다. 그래서 이렇게 사건의 순서에 따라서 글을 써보도록 하겠습니다. 먼저 고민의 내용을 같이 확인을 해볼까요? 고민의 내용은 바로 여기 나와 있습니다. 한국 생활에 적응하지 못했다. 이런 고민을 갖고 있었습니다. 적응하다라는 단어가 나오는데요. 적응하다라는 건 익숙해지다 이런 의미겠죠. 그래서 한국에 유학을 왔는데 한국 생활에 익숙해지지 못해서 고민을 하고 있습니다. 그리고 그래서 다시 베트남으로 돌아가려고 고민을 하고 있었습니다. 자, 이럴 때 다음에 상담 내용을 보도록 하겠습니다. 이런 고민을 갖고 있었는데요. 이럴 때 같은 반 베트남 친구가 조언을 해줬습니다. 그 조언 내용을 같이 한번 보도록 하겠습니다. 힘들다고만 생각하지 말고 어려운 일이 있으면 친구에게 이야기하면서 푼다. 그래서 풀다라는 동사가 나와 있는데요. 기본형이 풀다죠. 이 풀다는 아까 배운 것처럼 스트레스를 풀다 에서도 사용할 수 있지만 문제를 풀다도 쓸 수가 있거든요. 그래서 이런 어려운 일, 어려운 문제가 있을 때 친구에게 이야기하면서 풀 수 있습니다. 그 문제를 해결할 수 있습니다. 네, 그리고 마음의 여유를 가지고 생활하다 보면 금방 익숙해지고 한국 생활도 재미있어질 것이다. 그래서 여유를 가지라고 지금 조언을 하고 있죠. 마음의 여유를 가지고 생활을 하라고 조언을 하고 있습니다. 그래서 이런 조언 내용을 통해서 이 사람은 어떠한 변화를 가져오게 됐나요? 변화를 보도록 할까요? 적응도 빨리 할 수 있었고 유학생활도 즐길 수 있게 되었다. 이런 변화가 생겼습니다. 그런데 이러한 변화가 생기기까지 그 친구는 이런 도움을 주었네요. 시간이 있을 때마다 나와 함께 여기저기를 구경하러 다녔다. 그래서 단순히 조언만 해준 것이 아니라 행동으로도 이렇게 도움을 주었습니다. 그래서 그 결과 나는 한국 생활에 적응을 할 수 있었고 유학 생활도 즐겁게 할 수 있게 되었습니다. 그래서 이러한 시간의 사건의 순서에 따라서 글을 써볼 수 있겠습니다. 자, 그러면 완성된 글쓰기를 다음 화면으로 보시겠습니다. 오늘 공부는 여기까지입니다. 오늘 배운 내용을 흐엉 선생님께서 정리해 주시겠습니다. 네, các bạn thân mến, trong phần bài học ngày hôm nay các bạn đã học các cái từ vựng liên quan đến các cái suy nghĩ hay là những cái trăn trở của các bạn về tương lai. Thế và ở phần ngữ pháp thì các bạn đã học 반만, tức là cách nói rút ngắn, cách nói thân mật dùng trong các cái mối quan hệ gia đình, trong nhà hoặc là với các cái mối quan hệ bạn bè thân thiết. Tuyệt đối không sử dụng trong các mối quan hệ xã hội có tính chất phân tầng, ví dụ như về vị trí hay là về tuổi tác. Các bạn hãy luyện tập nhiều với nội dung bài ngày hôm nay nhé. 소영 선생님, 네. 오늘 배운 내용은 어떻게 사용하면 좋을까요? 네, 오늘 배운 내용이 고민에 관한 내용이었잖아요. 네. 그래서 오늘 친구들에게 고민 상담을 해주면서 오늘 배운 내용을 활용해 볼 수 있겠습니다. 그러면 오늘 공부를 마치겠습니다. 다음 시간에 뵙겠습니다. 안녕히 계세요. 안녕히 계세요.